giới thiệu dầu gội xanh siêu thảo dược mới. Với giá trị thảo dược từ thiên nhiên, hòa lẫn với nước suối tinh khiết, xanh siêu thảo dược nhẹ nhàng chăm sóc tóc và da đầu, được tăng cường hương thơm tươi mát, mang lại cảm giác thiên nhiên thật tuyệt vời. Tóc bạn trở nên đẹp mềm mại, óng mượt với hương thơm mát lưu lại trên tóc. Xanh siêu thảo dược mới, óng mượt như tơ.